Nếu bản năng sinh tồn được tiến hóa để đưa một sinh vật tránh xa nguy hiểm, thì tại sao đôi khi chính bản năng ấy lại trở thành con đường ngắn nhất dẫn thẳng đến cái chết? Các nhà sinh học đã nhiều lần ghi nhận một hiện tượng đầy nghịch lý. Một con bọ ngựa hoàn toàn khỏe mạnh bỗng rời khỏi bụi cỏ an toàn, lầm lũi tiến về phía bờ nước, rồi tự mình bước xuống nơi mà cấu tạo cơ thể của nó chắc chắn không thể sống sót. Vậy, cơ chế nào khiến một sinh vật hành động ngược với chính bản năng sinh tồn của nó? Để hiểu được sự điên rồ trong hành vi này, trước hết chúng ta cần nhìn vào bản năng sinh tồn chuẩn của loài bọ ngựa. Bọ ngựa là động vật thuần túy trên cạn, một kẻ săn mồi đỉnh cao của thế giới côn trùng. Mọi giác quan của chúng đều được thiết kế để hoạt động trên các cành cây, ngọn cỏ. Đối với bọ ngựa, những vùng nước sâu không mang lại bất kỳ một lợi ích nào, ngược lại, đó là mối đe dọa trực tiếp đến tính mạng. Vì vậy, theo một chuỗi nhân quả tự nhiên, phản ứng hành vi sẽ luôn thúc đẩy bọ ngựa tránh xa môi trường nước. Để dễ hình dung, ta có thể xem toàn bộ những cơ chế định vị môi trường này giống như một chiếc la bàn sinh tồn được cài đặt sẵn bên trong nó. Nếu con bọ ngựa vẫn còn toàn quyền quyết định đối với hệ thống định hướng của mình, nó sẽ không bao giờ làm như vậy. Nhưng lúc này, chiếc la bàn ấy đã bị một kẻ khác đổi cực. Khi một hành vi bỗng trở nên phi lý đối với một sinh vật, chúng ta phải ngay lập tức đặt câu hỏi, kẻ nào mới là đối tượng thực sự nhận được lợi thế sinh tồn từ sự phi lý này? Lúc này, chúng ta không thể nhìn vào con bọ ngựa nữa. Hãy hướng ống kính vào kẻ đang ẩn mình bên trong bụng nó, loài giun bờm ngựa. Bọ ngựa không cần nước, nhưng giun bờm ngựa thì ngược lại. Giai đoạn trưởng thành và sinh sản của loài ký sinh trùng này bắt buộc phải diễn ra trong môi trường nước ngọt. Nếu con bọ ngựa cứ tiếp tục sống một cuộc đời bình thường trên cạn, con giun bên trong bụng nó sẽ mãi mãi bị mắc kẹt. Nó sẽ không thể tìm được bạn tình, không thể đẻ trứng, và đồng nghĩa với việc toàn bộ dòng gen của nó sẽ bị xóa sổ khỏi tiến trình tiến hóa. Áp lực chọn lọc tự nhiên buộc loài ký sinh này phải giải một bài toán tiến hóa. Nếu không thể đưa vật chủ trở về môi trường nước, toàn bộ vòng đời của nó sẽ kết thúc trước khi kịp truyền lại thế hệ sau. Vậy thì, bằng cách nào mà một con giun nhỏ bé lại có thể bắt một sinh vật lớn hơn mình thực hiện một hành vi điên rồ đến thế? Các nghiên cứu hiện nay không cho thấy giun bờm ngựa điều khiển từng chuyển động của vật chủ như điều khiển một con rối. Nhiều bằng chứng cho thấy nó làm thay đổi cách vật chủ phản ứng với các tín hiệu từ môi trường. Bởi vì về mặt logic, nếu chọn cách ép buộc cơ bắp, bọ ngựa sẽ phản kháng. Nếu làm tổn thương hệ thống cảm nhận, vật chủ có thể chết trước khi kịp tới được đích. Vì vậy, cách hiệu quả hơn là thay đổi cách nó phản ứng với tín hiệu môi trường. Nhiều bằng chứng khoa học gợi ý rằng khi đến độ tuổi trưởng thành, con giun này có thể tiết ra các phân tử sinh học, can thiệp vào hệ thần kinh của vật chủ. Các nghiên cứu cho thấy quá trình này có thể làm thay đổi cách hệ thần kinh xử lý các tín hiệu môi trường, trong đó có ánh sáng và các yếu tố liên quan đến độ ẩm. Nó không trực tiếp điều khiển từng cái chân, nó chỉ làm sai lệch chiếc la bàn sinh tồn, khiến bọ ngựa nhận diện sai không gian an toàn và lầm tưởng rằng nơi có dòng nước kia chính là hướng đi cần phải tới. Tại sao tiến hóa lại lựa chọn một chiến lược tàn nhẫn và phức tạp đến vậy? Hãy nhìn vào chuỗi nhân quả của sự sinh tồn. Nếu giun bờm ngựa làm vật chủ chết quá sớm, ở trên cạn, môi trường khô hanh sẽ khiến con giun chết khô trước khi kịp sinh sản. Do đó, áp lực tiến hóa buộc con giun phải giữ cho bọ ngựa sống sót khỏe mạnh và tiếp tục đi săn cho đến phút cuối cùng. Nó cần thể lực của vật chủ còn nguyên vẹn để tự đi bộ ra tới tận bờ nước. Nếu chỉ nhìn vào khoảnh khắc bọ ngựa lao xuống nước, rất dễ nghĩ rằng toàn bộ câu chuyện chỉ xoay quanh hành vi kỳ lạ ấy. Nhưng thực tế, đó chỉ là chương cuối của một vòng đời đã bắt đầu từ rất lâu trước đó. Giun bờm ngựa không sinh ra trong cơ thể bọ ngựa. Những con trưởng thành giao phối và đẻ hàng triệu trứng xuống môi trường nước. Từ những quả trứng ấy, ấu trùng nở ra và phải tìm cách xâm nhập vào các sinh vật nhỏ sống dưới nước để tiếp tục phát triển. Nhưng đó vẫn chưa phải đích đến cuối cùng. Khi những sinh vật này bị các loài côn trùng trên cạn ăn phải, giun bờm ngựa mới có cơ hội đi tiếp một chặng đường khác, và chỉ khi bọ ngựa săn mồi rồi nuốt chính những vật chủ trung gian ấy, vòng đời của nó mới bước sang giai đoạn trưởng thành.
Đến đây, một nghịch lý bắt đầu xuất hiện. Giun bờm ngựa đã có đủ dinh dưỡng để phát triển thành một cá thể trưởng thành, nhưng nơi duy nhất nó có thể sinh sản lại là môi trường nước. Trong khi đó, cơ thể đang nuôi dưỡng nó lại thuộc về một loài gần như dành toàn bộ cuộc đời trên cạn. Nói cách khác, vòng đời của nó đã đi đến một ngõ cụt. Nếu không quay trở lại mặt nước, toàn bộ quá trình ký sinh trước đó sẽ trở nên vô nghĩa. Mọi năng lượng tích lũy, mọi lần thay đổi vật chủ đều sẽ kết thúc ngay trong cơ thể con bọ ngựa này. Chính từ nút thắt ấy, áp lực tiến hóa bắt đầu xuất hiện. Khi đã nhìn thấy toàn bộ vòng đời, chúng ta có thể đặt ra một câu hỏi khác. Nếu mục tiêu cuối cùng chỉ là quay trở lại nước, liệu giun bờm ngựa còn lựa chọn nào khác ngoài việc thay đổi hành vi của vật chủ? Thoạt nhìn, câu trả lời dường như là có, nhưng khi phân tích từng khả năng, hầu hết đều nhanh chóng bị loại bỏ. Nếu rời khỏi vật chủ quá sớm, giun bờm ngựa sẽ phải tự di chuyển trên cạn, trong khi cơ thể của nó gần như không được thiết kế cho điều đó. Chỉ riêng nguy cơ mất nước cũng đủ khiến hành trình ấy kết thúc trước khi tới được nguồn nước gần nhất. Nếu tiếp tục ở lại quá lâu, vật chủ có thể chết vì tuổi già, hoặc bị săn mồi, hoặc đơn giản là không bao giờ đến gần mặt nước. Khi đó, nó cũng sẽ mất đi cơ hội sinh sản. Tiến hóa không yêu cầu một chiến lược hoàn hảo, nó chỉ giữ lại những chiến lược có khả năng hoàn thành vòng đời với xác suất cao hơn những phương án còn lại. Trong trường hợp này, thay đổi hướng di chuyển của vật chủ không phải là lựa chọn duy nhất có thể tồn tại, nhưng qua hàng triệu năm chọn lọc, đó là chiến lược đủ hiệu quả để được duy trì. Điều giun bờm ngựa thật sự cần không phải là kiểm soát toàn bộ cơ thể bọ ngựa, nó chỉ cần khiến vật chủ đi đến đúng nơi, vào đúng thời điểm. Khi nhìn lại toàn bộ câu chuyện, chúng ta sẽ nhận ra một điều đáng chú ý, trở lại với câu hỏi mở đầu, vì sao bọ ngựa lại chủ động bước xuống nước? Câu trả lời không nằm ở sức mạnh của giun bờm ngựa, nó nằm ở cách loài ký sinh này làm thay đổi hệ thống định hướng của vật chủ. Bọ ngựa vẫn tự bước đi bằng chính đôi chân của mình, nhưng hướng đi mà nó tin là đúng đã không còn hoàn toàn do bản năng sinh tồn ban đầu quyết định. Giun bờm ngựa đang cố hoàn thành không phải là việc điều khiển một con bọ ngựa, thứ nó đang cố hoàn thành là vòng đời của chính mình. Mọi thay đổi trong hành vi của vật chủ, từ việc tiếp cận mặt nước cho đến thời điểm lao xuống, đều chỉ là những mắt xích phục vụ cho mục tiêu ấy. Đó cũng là một quy luật thường gặp trong thế giới ký sinh. Hành vi bị thao túng không phải mục đích cuối cùng, nó chỉ là giải pháp mà tiến hóa giữ lại để giải quyết một bài toán sinh tồn cụ thể. Ở giun bờm ngựa, bài toán ấy là quay trở lại môi trường nước. Ở những loài ký sinh khác, bài toán có thể hoàn toàn khác, nhưng nguyên lý phía sau vẫn giống nhau. Khi vòng đời phụ thuộc vào hành vi của một sinh vật khác, tiến hóa sẽ liên tục thử nghiệm những cách làm thay đổi chính hành vi đó. Và có lẽ, đó cũng là điều đáng kinh ngạc nhất của thế giới tự nhiên. Đôi khi, để thay đổi số phận của một sinh vật, tiến hóa không cần thay đổi cơ thể của nó, chỉ cần thay đổi cách nó lựa chọn hướng đi.